Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến mới nhất của Đấu La Đại Lục, như các bạn đã biết, sau khi hấp thu thành công cùng lúc 3 cái hồn hoàn tới từ 3 huynh đệ Thiên Quân Nghị Hoàng, Đường Tam chẳng những gia tăng hồn hoàn cho cây búa lên thành 8 cái, mà hồn lực của anh ấy còn trực tiếp để thăng lên tận 96 cấp nữa. Thế nhưng, sau khi Đường Tam hấp thu xong 3 cái hồn hoàn thì ở ngay gần đó, Thiên Nhật Tuyết đã chờ đợi anh ấy từ lâu. Bởi vậy sau đó, một cuộc chiến giữa Đường Tam và Thiên Nhật Tuyết đã lập tức nổ ra. Tuy nhiên, Thiên Nhật Tuyết lúc này thực lực đã là thần cấp, còn Đường Tam, anh ấy mới chỉ đạt 96 cấp hồn lực mà thôi. Chính vì lý do này, Đường Tam muốn chiến thắng được nàng là điều rất khó. Bởi vậy, nam nhân kia đã đưa ra cho mình một lựa chọn khôn khéo hơn, đó là đưa Thiên Nhật Tuyết vào một cuộc đổ ước. Lần này, hai người chỉ dùng quyền chứ không dùng tới thần khí để giao chiến, thời hạn là 1 nén nhang. Trong thời gian 1 nén nhang đó, nếu như Thiên Nhật Tuyết có thể bắt được Đường Tam thì là nàng thắng. Và với sự tự tin của mình, Thiên Nhật Tuyết đã ngay lập tức chấp nhận cuộc đổ ước kia. Sau đó, cuộc chiến nổ ra. Lần này, Đường Tam đã quyết định sẽ dùng ra tuyệt chiêu mà mình mới lĩnh ngộ được, đó chính là Đại Tu Di Chùy. Tuy nhiên, năng lượng mà nam nhân kia quán trú vào lại chính là nắm đấm trên tay của mình, chứ không phải là cây búa. Có thể nói, trong trận chiến đó, mỗi lần thi triển tạc hoàn, Đường Tam lại càng trở nên mềm mại hơn. Mặc dù trong lúc bạo tạc, lần lượt 5 cái hồn hoàn đầu tiên trên võ hồn Lam Ngân Thảo, Đường Tam mặc dù vẫn bị Thiên Nhật Tuyết đánh bay, thế nhưng ngay cả nàng vẫn luôn phải thừa nhận, lực lượng mà Đường Tam đánh ra lúc đó đã có thể đạt tới thần cấp. Tuy vậy, phải đến khoảnh khắc cuối cùng, khi đòn thứ 6 phát động, Đường Tam đến lúc bạo tạc 3 cái hồn hoàn 6, 7 và 8 trên võ hồn Lam Ngân Thảo và đánh ra thì anh ấy mới khiến Thiên Nhật Tuyết hoàn toàn sợ hãi. Bởi vì theo nữ nhân kia cảm nhận được, thực lực của Đường Tam giờ đây mới chân chính là thần cấp. Tuy vậy, đối mặt với thần chân chính, Đường Tam vẫn không thể chiến thắng được nàng. Thế nhưng, trận chiến vẫn chưa có dừng lại. Mặc dù đã nổ tung 8 cái hồn hoàn trên Lam Ngân Thảo, tuy vậy, trong tay Đường Tam vẫn còn có Hạo Thiên Chùy. Mặc dù cây búa mới chỉ có 8 hồn hoàn, thế nhưng năng lượng mà nó bạo phát còn kinh khủng hơn Lam Ngân Hoàng rất nhiều. Hơn nữa, Đường Tam còn phụ ra thêm vào đó chính là sát thần lĩnh vực biến dị. Bởi vậy, Hạo Thiên Chùy lúc này lực lượng cũng đã đạt tới thần cấp. Và cũng nhờ có nguồn sức mạnh vô cùng cường đại, sau khi bạo tạc cái hồn hoàn 10 vạn năm đầu tiên, với lực bổ trợ tới 100 vạn cân, Đường Tam đã lập tức trấn bay Thiên Nhật Tuyết. Thế nhưng, kinh khủng nhất vẫn là sau khi đánh ra 80 chùy, đến chùy thứ 81, Đường Tam lập tức nổ tung hồn hoàn thứ 8, sau đó đánh ra một kích toàn lực, liền chấn bay Thiên Sứ Thần về phía sau. Và cuối cùng, kết thúc cuộc đổ ước, Đường Tam bạo tạc hồn hoàn thứ 9 trên võ hồn Lam Ngân Thảo. Sau đó, kết hợp nó cùng với thủ pháp ám khí Quan Âm Hữu Lệ, anh ấy đã bắn xuyên tim của Thiên Nhật Tuyết, khiến vị Thiên Sứ Thần suýt chút nữa đã bỏ mạng. Tuy vậy, mặc dù dùng ra Đại Tu Di Chùy và chiến thắng cuộc đổ ước, thế nhưng sau 3 ngày, Đường Tam vẫn bị Thiên Nhật Tuyết truy đuổi. Và thật may mắn, vào thời khắc sinh tử, Hải Thần lại một lần nữa xuất hiện, bởi vậy Đường Tam đã thoát được kiếp nạn này. Để rồi sau đó, Đường Tam cùng đồng đội đã ngay lập tức tới Ma Kình Hải Vực để lấy mạng Thâm Hải Ma Kình, hồn thú gần 100 vạn năm. Có thể nói, trận chiến giữa Đường Tam cùng Thâm Hải Ma Kình là rất kinh khủng, đây chẳng khác gì cuộc chiến giữa hai vị tuyệt thế đấu la 99 cấp. Tuy nhiên, khác với tất cả những trận chiến trước đó, Đường Tam chỉ chủ yếu dựa vào tam xoa kích để chiến đấu. Lần này, anh ấy đã quyết định sử dụng tuyệt kỹ Đại Tu Di Chùy với con hồn thú kia. Và trong lần thứ 2 sử dụng này, Đường Tam đã thành thạo hơn rất nhiều. Mỗi chùy đánh ra, lực lượng cũng không khác gì Đường Hạo thi triển là mấy. Cuối cùng, sau khi bùng nổ 2 cái hồn hoàn đầu tiên khiến đối thủ sợ hãi, Đường Tam đã quyết định kết thúc trận đấu. Lúc này đây, anh ấy bạo tạc liền lúc 6 cái hồn hoàn mang theo lực lượng vô cùng kinh khủng, kết hợp với sát thần lĩnh vực biến dị, sau đó đánh thẳng về phía Thâm Hải Ma Kình. Đỡ một đòn Đại Tu Di Chùy khủng bố đó, cho dù là Thâm Hải Ma Kình hồn thú gần 100 vạn năm, thực lực sánh ngang tuyệt thế đấu la 99 cấp cũng phải nhận thất bại. Và cuối cùng, kết cục với con hồn thú kia chỉ có một, đó chính là bỏ mạng tại biển sâu. Có thể nói, Đại Tu Di Chùy là một tuyệt kỹ quá đáng sợ đúng không các bạn? Dù là trong tay ai, nó cũng luôn mạnh mẽ nhất. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.